Hồi đó đi Đài Loan một lần rồi, đi với mẹ, đi theo tour mà kiểu đi ta thấy ta không có ấn tượng tốt, tại vì nó toàn dẫn ta đi đâu không à, nó toàn dẫn ta đi đâu không à, ta ngồi trên xe buýt không mà, ta thấy cũng bình thường đi, xong bây giờ đi lại cái thấy cũng chill, cũng thành phố nó cũng đẹp. 7-Eleven đầu tiên, cái thẻ EasyCard cũng dễ thương, nhưng mà tôi muốn kiếm cái loại chìa khóa cơ. Trong tất cả các món người ta muốn gọi, ta đã gọi cái món mà ta không muốn ăn nhất. Nghe bị sữa nhiều, không có nhiều ôi đâu lắm. 5/10. Sữa ngon, lỡ gọi ít đường cái nó ngọt, không ngọt. Nãy đợi trà sữa người ta gọi số, người ta kêu uống xanh, éo hiểu. Xong cái người ta lúc đó tôi đang cầm cái tờ giấy, tôi chìa ra nè. Xong một cái ông nội lại, ông kêu là 53 là mày đó, thì tao hiểu má quê gì. Nay mình chơi mình bị cảm, giọng mình họng mình đau, mũi mình nghẹt. Mà bị bỏ đói từ hồi 5 giờ sáng. Mà mình bị bỏ đói từ hồi 5 giờ sáng. Vietjet đéo cho mình ăn. Ai bị mua Vietjet chi? Để kêu Pip Starlux nha, nhớ pip đoạn này. Vậy là hành trình solo trip của mình đã kết thúc. Nóng quá. Nói nữa. Nói. Google Maps kêu 4 phút đi bộ, nhưng mà thực tế là mấy phút ta không biết. Siêu nóng. Bồi đẹp không? Đẹp. Khỏi mẹ. Lại. Thôi đừng cọc. Má cho cái dù này nè. Đây là cái 7-Eleven đầu tiên của Huy và đây là cái thứ ba của mình. Đây là đầu tiên chứ không tìm được EasyCard mình ưa thích. Cái này bạn sẽ ăn bao nhiêu tô mì bò? Rồi sẽ ăn vô tặng. Đây, 2 tô này hết 250 tệ. Chưa? Rồi. Xịt em đi. Cái này không từ cho ra ít đây, lại cái sọc cái muỗng rồi nữa. Phải đâu nhỉ? Nó không có bị hắt cái mùi không mới độ. Cho hơi cay dừa. Bỏ cay dừa. Đi ăn cái quán mì bò này có hai anh chị nhân viên người Việt luôn mà không nhận ra nhau. Ở đây họ có tinh thần thể thao rất nhiều ấy ha. Kia cái sân đá bóng, hai sân ngay cạnh nhau. Chắc của trường gì đó không biết, nhưng mà có vẻ là nó như cả một cái văn hóa. Người ta đi bộ nhiều. Đi bộ nhiều, xong rồi
Con chọn thành phố sạch, đẹp, Xanh, xanh nữa, mát, rất xanh. phủ xanh, đi tới đâu có màu xanh tới đó. Đúng rồi, đi ở đâu cũng có. À ơi, vào cũng được. Vào bên đường xong. Nói đi. Bình thường tao đi không tới 300 bước nữa, ngày ba không tới 300 bước nữa. Hôm nay 21.500 bước rồi mà chưa hết. Tối mình đi chợ đêm. Đi tới 7101 chụp hình nữa. Yes. Quên mất. Ăn chè full topping. Nó nhạt giống kẹo ngoài Hà Nội á. Đủ. Nước có nước gì nhỉ? Nước đậu. Phải không biết nước đậu. Quay xấu vậy. Quay không thấy gì hết. Quay mà gấp mà quá gấp. Cắt cái đầu người ta. Mình cho 6/10. Mình cho 4/10. Tiếp, tâm thế, em khen em nhiều mà. Khen gì? Chê mà. Họ bảo là số lượng cắp họ bán trong ngày là có thể bằng 2 tòa Taipei 101. Thôi, đâm đi. Được. 2. Có chân trâu luôn à? Cho mọi người thấy đây là cửa hàng cái line xếp hàng vào Pop-Mart. Em dài tít tận kia. Ngọc bảo sáng nay không có line luôn. Cái thì ngon nhưng mà hơi nhạt. Thêm một tí nữa, thêm một chút tangerine nữa ngon hơn. Đúng không? Ủa nó lạ, nó hay. Uống mát, ngon hơn đi củ chó kìa. Đi 7,5. Cái này nhiêu tiền đi? 90 thì mới đắt hơn, 90. Nó bao nhiêu? Cái kia là 65 rồi. Cũng được, ok, hợp lý. Fit check. Hậu quả của cái việc mà đi máy bay lúc 6 giờ sáng. Lộn, tới đây lúc 6 giờ sáng mà ngủ tới 9 giờ mới dậy. Giờ mình đi chợ đêm nhé. Mình mới tạo được em thẻ đi tàu. Cái này thẻ đi tàu đó, mua thẻ chưa? Thôi gì? Nó có 2 cái luôn. Ồ. Rồi mấy giờ rồi bạn ơi? Đây là 00:53 mình mới được vô ăn hay là hồi nãy anh nhân viên hỏi mình ui Thái lỏ ăn mình phải người Thái rồi chắc còn khác gì nữa người Thái. Ok Hay uống 2 ly. 1 ly thôi mà. Nước chấm này chắc GPT chỉ. Vậy là hết ngày 1 rồi nhé. See you tomorrow. Đâu cần đâu. Em ăn canh này. Thơm của tỏi.
xong ba con cá. Đang vậy ăn bút hà yam vua. Đây là cơm thịt heo kho hả? Này là gì? Cá cảo. Đầu quân tung cúc. Vậy là mình thiếu một cái mì nữa thôi đúng không? Cái nước nhạt. Đó. Hôm nay em không có. Giống mì em hay là mì sốt đậu? Chuột đi. Uống trà tắc mà ít đường. Wow. Một trăm đường thì ngon. Đường hả? Không hay bị già. Cho bị già. 3 điểm đúng không? Biết cái này rồi. Nghe hào. Tiếng Hàn có biết đâu mà. Bây giờ mình đang ở Sinpito. Đây là một khu nước nóng tự nhiên của Đài Loan. Thì ngày xưa Nhật nó chiếm đóng ở đây, là khu này cũng để chuyên phục vụ người địa phương với người nước ngoài, nên là xung quanh nhìn có nhiều chỗ nó kiến trúc nó xây theo kiểu Nhật, nhìn cũng hay hay. Đài Loan giữ màu xanh của thành phố siêu tốt luôn, chỗ nào cũng xanh lẻ hết trơn. Thì mình sẽ đi tắm nước nóng. One hour later. Nguồn nước. gửi hình về cho nhà coi, khoe cảnh đẹp xong rồi hỏi ủa vậy thôi hả? Not me đâu.
Rồi đi ngang cái suối này, nhìn lúc mà nhìn đó thì thấy nó trong trong, tưởng nó mát. Đi ngang một phát nó nóng bừng mặt luôn. Này như ở Long Mạch ấy. Đồ nó góc này đẹp nè, góc này thơ. Rồi đi đi. Ok, chỗ B2 Hot Spring này nó nổi tiếng tại vì là cái mạch nước nóng của nó. Còn chỉ có ở đây B2 với cả ở Nhật Bản Akinata mới là có Green Sulfur. Và Green Sulfur đặc biệt ở chỗ là nó gì ta? Nó tốt hơn rất nhiều so với những loại nước khoáng khác, mạch nước nóng khác, cho nên là lý do nãy mình đi tắm thì rất là sảng khoái với mình. Úi rồi 47 độ C. Đáng lẽ là thứ tư mới đi, nhưng mà hôm qua đi nhiều quá mệt quá cho nên là quyết định là hôm nay ta đi. Đóng cửa. Ôi, rất là khó chịu với Google Maps này. Google Maps đâu có để là thứ hai đóng đâu, Apple Maps mới để. Cay thật. Cái này không phải là gel nha. Cái này là Green Sulfur. Chỉ có ở B2 Taipei với cả Akinata gì đó ở Japan mới có ở đây thôi. Không có nước, không có nước thì nó sẽ có xanh, còn có nước thì nó sẽ xanh. Chứ còn nước vào sẽ có xanh phải không? Hơi buồn tiếu là không coi được cái thermal valley, nhưng mà cũng cảnh đẹp, cũng chill, cũng đẹp, cũng. Đi thả đèn lồng. The world's greatest authority in modern dancing. Perfect. Nhiều lắm á. Mua một cái thôi nha. Ra ngồi ăn tí. Ăn nó vị hơi lai lạp sữa. Anh ấy đã trở về rồi. Và cái ngon vãi, cái ngon nhất trong ngày hôm nay luôn. Với cả bánh bao. Cái kia ăn như que cay, ăn thử đi. Vãi. May bảo cho ít cay. Mà tại sao anh ấy cắt siêu mỏng luôn? Anh ấy đã mua thêm mấy bánh bao. Bánh bao ngon. Anh chơi đấy được không? Không. Đây. Đặt đầu ra. Cái đường ngọt ấy rồi. Ồ mẹ ơi, Mặn. dưới tận thấy gì đó. Đó, nó có bột năng trong. Không ăn nữa hả? Không phải, tê mẹ bị rác luôn rồi.
đau họng đỡ, này bị cay ạ. One candy.